Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái giỏ sách nhỏ này nha. Cái giỏ sách nhỏ này làm rất là đơn giản. Cái này mà là mình sử dụng hạt này là hạt 6 ly, cái này là hạt giọt và cái hạt nhỏ này là 4 ly. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nha. Trước tiên là mình sẽ làm cái phần đế này trước. Đó. Mình làm phần đế trước nha. Mình sẽ đi lên 4 vòng. 4 vòng. Đó, giờ mình sẽ cho vô 1 nè, 2, 3, 4. Đó, xong mình lòn dây qua nha. Đây mình được một vòng là 4 hạt cườm. Rồi kế tiếp mình so 2 dây lại. Mình so 2 dây lại. Mình cho vô mỗi một sợi dây là một hạt cườm. Rồi cho vô thêm một hạt nữa, 2 dây xỏ qua hạt này. Kế tiếp cũng như vậy, cho vô mỗi dây là một hạt cườm. Cái dây này đàn hồi như cái tre, đụng vô cái nó văng đi. Xong mình lòn dây qua. Đó là được 3 phải không? Phải không? Rồi bây giờ mình sẽ cho vô sợi dây phía bên nào cũng được, cho vô 3 hạt. Đó. Mình được một vòng 4 phải không? Rồi kế tiếp nè, mình cho vô sợi dây nào cũng được nha, cho vô dây bên này. Đó. Cho vô cái dây bên này nè, đó, các bạn thấy không? Là mình sẽ xỏ cái dây này vô đây. Một hạt giọt nè. Xong mà tiếp đến là một hạt cườm 4 ly nè. Rồi đến một hạt giọt nè. Xong rồi mình mới lòn dây qua. Đó, mình được như vậy phải không? Cái đến mình mới đi lòn qua một hạt bên phải nè. Dây bên trái mình mới cho vô nè là một hạt 4 ly, một hạt giọt. Cái đến lại mình lại đi lòn qua một hạt phía bên tay phải nè. Dây bên trái mình mới cho vô một hạt 4 ly nè, một hạt giọt. Xong mình lòn dây qua. Tiếp tục mình đi lòn qua một hạt phía bên tay phải nè. Dây bên trái mình mới cho vô một hạt 4 ly, một hạt giọt. Rồi mình lòn dây qua. Cái dây này nó hơi mảnh nên nó đi mềm quá. Đấy. Tiếp tục mình lại đi lòn qua một hạt 4, một hạt bên tay phải nè.
Dây bên trái mình cho vô 1 hạt 4 ly, 1 hạt giọt. Này nó giống đi theo kiểu vòng vòng tròn, đi viền theo cái vòng ngoài đó. Dễ không các bạn? Đó. Kế đến mình lại đi lòn qua 1 hạt bên phải nè. Dây bên trái mình lại cho vô 1 hạt 4 ly, 1 hạt giọt. Kế đến mình lại đi lòn qua 1 hạt phía bên tay phải nè. Dây bên trái mình cho vô 1 hạt 4 ly nè, 1 hạt giọt nè. Xong mình lòn như qua. Kế đến mình lại đi lòn qua 1 hạt phía bên tay phải nè. Dây bên trái nè, mình cho vô 1 hạt 4 ly, 1 hạt giọt. Lòn nghe qua. Kế tiếp mình lại đi lòn qua 1 hạt bên phải nè. Dây bên trái mình cho vô 1 hạt 4 ly, 1 hạt giọt. Mình lòn nghe qua. Kế đến là mình sẽ đi lòn qua 1 hạt này nè, với lại 1 hạt 4 ly, 1 hạt giọt nha. Lòn qua 1 hạt 6 ly nằm dưới nè, 1 hạt giọt nằm trên nè. Xong rồi mình mới cho vô 1 hạt giọt, 1 hạt 4 ly. Đó là thành phần ở dưới vỏ đó phải không? Xong ở đây lên 3 nè. Lên 3 xong đây mấy hạt? 2, 4, 6, 8, 10 hạt phải không? Rồi bây giờ mình sẽ chập 2 sợi dây lại. Mỗi một sợi dây mình cho vô 1 hạt cườm. Xong rồi mình sẽ cho tiếp, để mình bấm cái đã. Cho tiếp vô 10 hạt cườm nữa, hạt cườm 4 ly. Một nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Xong rồi mình tách 2 dây ra. Rồi. Xong mình xỏ qua cái hạt này nè. Đây, xỏ qua cái hạt 4 ly này nha. Rồi mình buộc dây lại. Như vậy là xong cái vỏ rồi, các bạn thấy có dễ không? Đó, như vậy là xong cái vỏ.
xong cái vỏ bằng hạt cườm rồi. Các bạn thấy dễ thương không? Nếu mà các bạn thích video này của mình á, thì hãy bấm một like và một chia sẻ nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.